Sau khi mua thân phận cảnh viên, tôi lỡ tay mượn của bạn học 2 mục tiêu nhỏ. Thế là bị Bộ An ninh cưỡng chế đưa đi. Khi tổ trưởng Bộ An ninh muốn thẩm vấn riêng tôi, lại bị tấm danh thiếp tôi đưa ra làm cho đứng hình. Không phải chứ, thế này thì bảo tôi hỏi tiếp kiểu gì? Cũng không ngoài dự đoán của hắn. Tất cả những câu hỏi liên quan tiếp theo, Diệp Phàm đều chỉ có một câu trả lời duy nhất. Đi mà hỏi những người đứng sau tấm danh thiếp ấy. Chu Kiệt cũng chẳng còn cách nào. Diệp Phàm à, cậu sang phòng khách bên này trước đi, lát nữa rồi thả cậu ta đi. Tạm thời chưa được, phải hỏi ý kiến cấp trên đã. Dẫu sao chuyện này cũng đã làm lớn rồi, nhưng để cậu ta ở phòng thẩm vấn rõ ràng là không ổn. Xác suất cao là cấp trên sẽ chọn cách dĩ hòa vi quý. Không sao đâu Chu tộc trưởng, ngài cứ bận việc đi, tôi đợi ở đây là được rồi. Hừ, đi ra ngoài à? Cứ thế mà đi ra ngoài sao? Chẳng lẽ tôi lôi chỗ dựa ra là vô ích à? Chu Kiệt bất lực thở dài một tiếng, thân hình nháy mắt biến mất tại chỗ. Giây tiếp theo hắn đã xuất hiện trong văn phòng mình, vội vã bấm một số điện thoại. Hiệu trưởng, chuyện là thế này. Bên phía Diệp Phàm, phải cơm bưng nước rót hầu hạ cho tốt. Tôi đến ngay đây. Vâng thưa lãnh đạo. Tầm khoảng 5 phút sau, một bóng người đột nhiên hiện ra trong phòng thẩm vấn. Cậu lôi xuống trước đi. Rõ, thưa tổ trưởng. Tự giới thiệu một chút. Tôi là Vương Mộng Uyên, phó hiệu trưởng trường cổ đại, tổ trưởng tổ chuyên án sự cố Giang Thành. Ồ, đây là người nhà mình rồi. Chào Vương hiệu trưởng, tôi tên Diệp Phàm. Về chuyện phó bản Giang Thành, ngoài trường cổ đại chúng tôi lập tổ chuyên án liên hợp, đang điều tra 9 hạng mục vòng mái. Thì phía liên minh cũng lập tổ chuyên án riêng. Thêm nữa bên tổ chức quân huấn lần này là liên minh, nên việc cậu đồng thời sở hữu 2 thân phận giáo quan và tân sinh. Thậm chí nói trắng ra là mọi chuyện xảy ra trong bí cảnh không giấu được họ đâu. Vị này đã chủ động nói ra chuyện đó, chắc chắn là có cách giải thích rồi. Nhưng cái vai phụ họa này tôi phải diễn cho tròn. Vương hiệu trưởng à, vậy chuyện này nên xử lý thế nào đây? Tôi vừa chủ động liên lạc với tổ chuyên án rồi, đợi lát nữa họ qua đây. Cậu cứ chủ động thú nhận chuyện này là được, nhưng hãy nhớ kỹ việc thú nhận này. Mọi lời nói cứ để tôi lo. Cậu chỉ việc gật đầu thôi. Việc sở hữu 2 thân phận cùng lúc, thao tác ngầm kiểu này không phải chưa từng có. Lần này bị lôi ra ánh sáng thì có hơi phiền phức một chút, nhưng vẫn nằm trong tầm kiểm soát. Nhưng tốt nhất cậu nên đưa ra lời giải thích hợp lý về việc khơi mào mâu thuẫn giữa người bản địa và người thế giới khác. Chuyện này đều tại Ngô Khải Phàm hết. Diệp Phàm đã chuẩn bị sẵn kịch bản về chuyện dị giáo đồ này rồi. Đối mặt với ánh mắt sắc bén của Vương Mộng Uyên, dĩ nhiên là không hề hoảng loạn. Đừng hoảng đổ hết mọi tội lỗi lên đầu Ngô Khải Phàm. Vương Mộng Uyên nhìn sâu vào Diệp Phàm một cái. Rõ ràng là lão ta cái gì cũng biết, nhưng mà làm người mà, đôi khi cũng cần giả ngốc hư. Cái tên Ngô Khải Phàm này đúng là hạng chẳng ra gì. Lát nữa người ta đến. Cậu nói ít thôi, cứ giao cho tôi. Thưa Vương hiệu trưởng, 7 giờ tối, người của chính trường vòng mái đến. Đủ loại câu hỏi dồn dập suốt 2 tiếng đồng hồ. 2 tiếng sau không hề nghỉ ngơi lấy một giây, người của liên minh các trường đại học lại hỏi tiếp. Lần này hỏi dòng dã suốt 2 tiếng rưỡi. Trong lúc đó, Diệp Phàm chỉ gật đầu khi được nhắc tên, trả lời kiểu à cho qua chuyện. Thời gian còn lại hoàn toàn là sân khấu diễn thuyết của Vương Mộng Uyên. Cuối cùng Vương Mộng Uyên cũng tiễn được người của liên minh đi. Lão mệt mỏi xoa xoa thái dương, quay sang nhìn Diệp Phàm. Trên người có thứ gì xô tan huyết vụ không? Có chứ, hối hận quá đi mất. Nếu nói là không có, liệu Vương hiệu trưởng có cho mình một món bảo bối không nhỉ? Thế thì cậu tự cầm đèn mà đi về đi. Đi đường đêm trong trường cổ đại thì không vấn đề gì, nhưng nhớ kỹ sau này ra khỏi trường cũng phải cẩn thận. Đường đêm ở cổ đại không sao à? Không phải buổi đêm ở trường cổ đại không có ma, mà là lũ ma này đều là diện có biên chế cả. Sương mù này dày thật đấy. Chung cư số 13. Hả? Này đại ca, tôi muốn đến chung cư số 13. Kim chỉ đường bàn VIP vẫn không hề có phản ứng. Diệp Phàm đột ngột quay đầu nhìn lại. Dù anh mới đi được vài bước, nhưng kiến trúc phía sau đã sớm biến mất không dấu vết. Ngay lúc này, trong màn sương mù dày đặc, truyền đến tiếng cọt kẹt chói tai. Tiếp theo là tiếng kim loại rơi loảng xoảng. Một chiếc xe buýt nát bươm như đã bị bụi trần phủ lấp bao năm, từ từ tiến về phía anh. Chào mừng đến với Vô Tận Công Lộ. Với thân phận lần này là tài xế, hãy lái chiếc xe của bạn tiến về phía cuối Vô Tận Công Lộ. Nơi đó có tất cả những gì bạn muốn. Lão tử muốn khiếu nại. Cái vé xe rách này còn có thể tự động sử dụng à? Vé dùng thì dùng rồi, nhưng sao lại cho tôi cái vai tài xế là cái quái gì? Lão tử dùng vé xe mà. Chẳng lẽ thế giới này điên rồi sao? Công dụng của vé xe cũng thay đổi rồi, biến thành đổi một chiếc xe à?
Nghi hoặc thì nghi hoặc. Diệp Phàm biết bây giờ ván đã đóng thuyền. Nhìn vào thân phận đạo sĩ mới thêm trên bảng điều khiển, sau đó anh bước lên xe. Vãi trưởng, vô lăng của tôi đâu rồi? Im lặng 2 giây. Diệp Phàm đóng cửa xe lại. Không ngoài dự đoán của Diệp Phàm, đợi đến khi anh ngồi vào ghế lái, chiếc xe biết tự khởi động. Tôi đã bảo mà, thứ này đã có thể tự lái đến đây thì chắc chắn có khả năng tự mình chạy đi. Không ngờ đời này, lần đầu tiên trải nghiệm lái xe tự động thực thụ lại là ở dị giới. Tài xế xin lưu ý, xe buýt số 11 sắp đến trạm công viên Hòa Bình. Nghe thấy tiếng thông báo từ loa, Diệp Phàm giật bắn mình. Chăm chăm nhìn vào màn huyết vụ phía trước khoảng 30 giây, một trạm xe buýt hiện ra trước mắt Diệp Phàm. Này chị gái, đầu chị trúc xuống đất, chân hướng lên trời. Mắt không thấy mỏi à? Xe đại ca đừng dừng. Đừng dừng, nghìn vạn lần đừng dừng mà. Thông báo. Đến trạm. Dừng chân. Nửa phút, xin hành khách khẩn trương lên xe. Sau khi mua thân phận, tôi vô tình bị kéo vào phó bản vô tận công lộ. Trở thành một tài xế xe buýt không người lái, mà vị khách đầu tiên tôi tiếp đón lại chẳng phải là người. Không tôn trọng ý kiến của tài xế chút nào à? Tôi đã bảo là muốn chở khách đâu chứ. Hình như tôi cũng chẳng tính là tài xế. Đây là một hành khách ngồi ở vị trí ghế lái. Thế chúng ta chở chút gì đó bình thường được không? Mời tài xế ngăn chặn hành khách không vé lên xe. Chưa theo dõi tôi à? Thảm hại thế này mà cũng dám vác mặt ra ngoài sao? Tài xế trục xuất hành khách không vé thành công. Điểm tích lũy cộng 1, tích lũy đạt 100. Mở khóa dịch vụ lái xe mua xe. Tài xế xử đẹp hành khách không vé. Điểm tích lũy cộng 10. Khá khen cho nhà ngươi. Đây là đang khuyến khích tài xế xử đẹp khách lậu mà. Xem ra hậu quả của việc không mua vé mà lên xe rất nghiêm trọng rồi. Sau lời nhắc nhở, chiếc xe lập tức tự mình chuyển bánh. Diệp Phàm lại rơi vào trạng thái rảnh rỗi vô vi. Xung quanh ngoài huyết vụ thì vẫn là huyết vụ, chẳng có gì cả. Anh thực sự không biết bây giờ có thể làm gì. Chẳng lẽ lại đến trạm mới à? Tương Tử, mau theo nhị cứu đi vay tiền mua xe đi. Văn Tử mua xe rồi đi cái đường lộ gì đó mà nhặt dương. Một ngày kiếm được mấy triệu lượng đấy. Nhị cứu, dương gì mà đáng giá mấy triệu dữ vậy? Bên trong không lẽ chứa toàn vàng sao? Con là sinh viên đại học chính quy và làm nhà nước đấy. Nói thật với nhị cữu nhé, mấy cái đó chắc chắn là lừa đảo thôi. Thế, cái thằng nhóc này, học cho lắm vào rồi lú à. Đợi nhị cữu kiếm được tiền thì đừng có mà đỏ mắt nhé. Sinh viên cái nỗi gì, làm sao kiếm được nhiều bằng Văn Tử chứ? Tôi cũng mang thân mình đi thế chấp để mua xe đi mở dương đây. Tôi còn nghe nói ở làng bên cạnh. Diệp Phàm đầy hứng thú nghe cuộc đối thoại trên radio. Nhưng rất nhanh sắc mặt anh không còn vui vẻ nữa, bởi vì xuất hiện một cái dương lớn dài khoảng 2 mét, cao 1 mét chặn đứng chiếc xe buýt lại. Diệp Phàm chằm chằm nhìn cái dương trước mặt, anh có linh cảm. Cái dương xuất hiện trước mắt mình chính là cái dương được nhắc đến trong cuộc đối thoại giữa nhị cữu và Tương Tử trên radio lúc nãy. Cái đài phát thanh ngớ ngẩn này cứ đến lúc quan trọng là dừng. Nếu chiếc xe buýt tự lái này không nhường đường thì ý đồ của nó đã quá rõ ràng rồi, chính là muốn tôi đi mở cái dương này. Hệ thống, xem thử thứ này đáng giá bao nhiêu. Nhìn thấy 3 dấu hỏi chấm từ hệ thống phát ra, Diệp Phàm im lặng. Không phải anh nghi ngờ hệ thống không làm được việc, mà là đối với cái dương trước mắt này, anh đã có chút suy đoán. Diệp Phàm lấy đèn dầu ra thắp sáng, soi sáng phạm vi 10 mét xung quanh. Ngay khoảnh khắc đèn dầu được thắp lên, một con quái vật đen ngòm dị dạng đang nhe nanh múa vuốt, đứng đợi ngay bên ngoài ghế lái. Chưa theo dõi tôi à? Sau khi về phải đưa việc luyện dầu vào chương trình nghị sự thôi. Sau này cứ hễ gặp huyết vụ là phải luôn thắp đèn dầu. Chưa theo dõi sao? Vật phẩm, dương mây âm dương, cấp bậc 1 sao, mở dương. Phần trăm xác suất là dương âm. Xác suất bất thường là dương dương. Có thể sửa đổi. Đánh giá giống như khởi nguồn âm dương của thế giới này vậy, nó cũng có thể tốt cũng có thể xấu, nửa nọ nửa kia thôi. Đặt tên âm dương, nhân quả của cái dương này không nhỏ đâu. Mở dương. Xác suất thực tế là dương dương. Chọn cái đắt nhất chắc chắn không sai. Bạn đã mở dương dương. Bạn nhận được một viên trường thọ đan. Đây là mở ra cái thứ quái quỷ gì vậy? Trường thọ đan à? Vật phẩm, trường thọ đan phẩm cấp 1 sao, tuổi thọ cộng thêm 10. Đánh giá, tôi cứ cảm thấy thứ này có vấn đề.
Nguyên Phương, anh thấy sao? Trên bảng điều khiển của tôi còn chẳng có thuộc tính tuổi thọ nữa là. Thế thì cộng thêm 10 tính từ đâu ra chứ? Rốt cuộc là đồ vật của vô tận công lộ của ảo ma, hay là phần đánh giá đang phát điên vậy? Tôi càng lúc càng không hiểu nổi rồi. Diệp Phàm lắc đầu. Sau khi các trường thọ đan đi, xoay người trở về ghế lái, còn cái dương âm dương kia, thứ đó ngay khi Diệp Phàm mở ra đã biến mất vào không trung. Đồng thời Diệp Phàm cũng biết được dương âm dương làm to như vậy ước chừng có hai nguyên nhân, một là để chặn xe, hai là để ẩn giấu con quái vật hình thú màu đen không tên kia. Tôi nghe nói mấy đêm gần đây không được yên bình cho lắm. Phía Tần Gia Lĩnh có mấy tài xế gặp chuyện rồi đấy. Cái đệt gì mà mấy tài xế đều gặp chuyện chứ? Tài xế xin lưu ý. Xe buýt số 11 sắp đến trạm Bắc Tần Gia Lĩnh. Đại ca loa đài à, ngài thu hồi thần thông đi được không? Nửa đêm đã điểm. 3 lần lôi công trợ ngã của Diệp Phàm đã được làm mới. Điều này khiến anh yên tâm hơn nhiều. Trạm Bắc Tần Gia Lĩnh cũng giống như trạm công viên lúc nãy. Điểm khác biệt là ở đây có người, là người sống. Còn có ma hay không thì tạm thời Diệp Phàm chưa phân biệt được. Nói chung là khá đông người và đều là hành khách có vé. Xe buýt không hề phát ra cảnh báo ngăn chặn lên xe. Trong đó có một người chạc tuổi Diệp Phàm ngồi xuống bên cạnh Diệp Phàm, chính là vị trí khách ngồi phía sau ghế lái. Một người phụ nữ trung niên ôm đứa con của mình ngồi ở hàng ghế cuối cùng. Một lão già Bắc Quốc ngồi ở vị trí cách người phụ nữ một hàng. Phía trước lão già hai hàng là một người đàn ông trung niên mặt chữ điền, lúc này đang nhìn ra ngoài cửa sổ với vẻ mặt nghiêm trọng và thỉnh thoảng lại đưa mắt nhìn về phía ghế lái. Phía trước người đàn ông mặt chữ điền hai hàng là hai nam một nữ. Ba người này chắc là cùng hội cùng thuyền với thanh niên bên cạnh Diệp Phàm. Chào anh bạn. Tôi tên An Sinh. Những lời tôi sắp nói sau đây sẽ làm đảo lộn thế giới quan của anh đấy. Chắc chắn anh sẽ không tin đâu. Phải, tôi tin mà. Nhưng điều tôi muốn nói là cái gì cơ? Anh bảo anh tin á? Trong bí kíp vượt phó bản xe buýt Tần Gia Lĩnh đâu có viết như thế này. Mua phải hàng lậu rồi sao? Anh bạn à, tôi bảo trên xe này có người muốn xử đẹp anh có tin không? Muốn vượt phó bản xe buýt Tần Gia Lĩnh thì bắt buộc phải đứng cùng chiến tuyến với tài xế. Đây là phương án vượt đáy duy nhất được phát hiện trên thị trường hiện nay. Cảm ơn nhé, tôi nói cho anh biết. Tôi là thanh niên ưu tú nổi tiếng khắp 10 dặm 8 làng đấy, lại còn thi đậu vào trường đại học tốt nhất tỉnh. Không ít người trong làng ghen tị với tôi đâu. Đúng là có khả năng muốn xử đẹp tôi thật, trông không giống như đang nói dối. Nhưng tại sao tôi luôn có cảm giác mình bị coi là kẻ ngốc thế nhỉ? Tôi là sinh viên đại học đấy nhé. Thông minh lắm đấy biết không? Anh bạn, vậy anh sẽ phối hợp hành động với chúng tôi chứ? Dĩ nhiên là phối hợp rồi. Bộ phận đặc biệt à? Tôi hiểu mà, vãi trưởng. Anh bạn vô lăng đâu rồi? Thì là lái xe tự động thôi mà. Phổ cập bao nhiêu năm nay rồi. Anh có biết mình đang nói gì không đấy? Xe buýt lái tự động. Hai cái này kết hợp lại thì không sai. Nhưng cái thứ này nhìn kiểu gì cũng giống như sản phẩm của thời đại công nghiệp cổ xưa vậy. Cái xe buýt nát này của anh tuyệt đối không thể có lái tự động được. Sau khi mua thân phận, tôi mở dương âm dương trên vô tận công lộ, vô tình nhận được trường thọ đan, khiến lũ quỷ quái thèm thuồng. Ngay lúc tôi đang chiều chọc kẻ ngốc kia thì bọn chúng hành động. Nhị thiếu, anh nhìn ra phía sau xem. Người phụ nữ trung niên kia sao lại ngồi tiến lên phía trước một hàng rồi? An Sinh nghe lời Diệp Phàm liền nhìn ra sau. Quả nhiên người phụ nữ trung niên đang cúi gằm đầu kia đang ôm đứa con của mình ngồi tiến lên một hàng. Đổi chỗ không phải là chuyện gì lạ lắm. Vấn đề là bọn họ đều không nhìn thấy. Cái đẹp, nhanh như chớp vậy. Cái bí kíp rác rưởi này đúng là sai bét nhè rồi. Chẳng phải bảo là đoạn đường từ Bắc Tần Gia Lĩnh đến Tần Gia Lĩnh không có bất kỳ nguy hiểm nào sao? Đây là thời gian để chúng ta tự thuyết phục bản thân à? Để mắt tới người phụ nữ ôm con kia cho tôi. Có bất kỳ động tĩnh gì phải báo cáo cho tôi ngay lập tức. Anh bạn, có khi là người ta thấy hàng sau không thoải mái nên đổi chỗ thôi mà. Quy tắc số 6 của xe buýt số 11. Đây là xe của họ. Hãy đảm bảo rằng tài xế sẽ không trục xuất bất kỳ một hành khách nào xuống xe. Nếu không có thể sẽ làm bọn họ tức giận, gây ra hậu quả không thể lường trước được. Quy tắc bảo không được trục xuất hành khách. Bạn nhắc tên tài xế này đuổi bà ta xuống, làm bọn họ nổi giận thì tính sao? Xem ra vẫn còn những chuyện mà mình chưa biết. Cái vô tận công lộ này càng lúc càng thú vị rồi đấy. Hệ thống, mở cửa hàng hôm nay đi. Thân phận, dạ dáng. Quyền hạn 1, không điều cấm kỵ. Bạn, người đang kéo chiếc xe bò chuyên dụng của mình, có thể đi đến bất kỳ nơi nào trên vô tận công lộ. Hãy phí xe, hành khách ngồi trên chiếc xe bò chuyên dụng của bạn cần phải đem thứ quý giá nhất trong sinh mệnh của mình chia ra một nửa để làm tiền xe. 3 vay nợ, thế chấp bộ phận cơ thể, có thể đổi lấy bất kỳ thân phận nào bạn muốn từ hắn. Giá cả 70 triệu đồng tiền quy tắc. Nhân quả của thân phận này hình như hơi lớn. Tôi nghĩ những thân phận khác trước đây chỉ là chút ít, nhưng cái dạ dáng này rõ ràng là một người thực sự tồn tại. Thậm chí chính là tương tự được nhắc đến trên radio cách đây không lâu. Kết hợp với phần đánh giá để tìm hiểu sâu hơn,
Liệu có khả năng tương tự? Thực ra vẫn chưa hẹo không? Hệ thống còn dám bán. Thì tôi có gì mà không dám mua chứ? Dẫu sao cũng chỉ là một cái tên dạ dáng thôi mà. Nhưng tôi mua thêm chút thân phận nữa. Giơ tay trấn áp cái thân phận dạ dáng này luôn ớ. Tải thân phận thành công. Số dư 1 tỷ đồng tiền quy tắc. Ngay khoảnh khắc tải thân phận thành công, giữa đồng hoang nội cỏ, một vật thể khổng lồ đang lao vun vút bỗng phanh gấp. Nhìn kỹ một chút. Thứ này trông giống như long liễn thời cổ đại. Dĩ nhiên chỉ là vẻ ngoài giống thôi. Về kích thước thì to hơn gấp nghìn lần không chừng. Hơn nữa trên chiếc long liễn này đặt một cái quan tài đá. Điều gây sốc hơn nữa là thư kéo cái vật thể khổng lồ đó lại là một con người đấy. Ngươi là siêu sao à? Thế ta là ai? Là ai chứ? Ta là quyền hạn, vay nợ, xem chi tiết, thể chất bộ phận cơ thể, có thể đổi lấy bất kỳ thứ gì ngươi muốn từ hắn. Tiền hiện tại có thể thế chấp cơ quan, đầu, mắt, tai, tà. Cái đẹp, hơi bị không dám dùng nha. Tôi luôn cảm thấy cái từ hắn được nhắc tới trong phần giới thiệu quyền hạn này thực sự có thể làm được chuyện đó đấy. Cái thứ này của mình cứ để lại làm một quân bài tẩy đi. Chưa đến mức vạn bất đắc dĩ thì chưa dùng vội. Sự chú ý của Diệp Phàm quay trở lại xe buýt, anh xoay người một cái, ánh mắt chằm chằm nhìn chọc vào người phụ nữ ôm con. Tôi đang nhìn bà đấy, bà ngồi nhích lên một cái nữa tôi xem nào. Anh bạn ở xe. Anh đang dạy tôi làm việc à? Không có đâu. Anh bạn đại ca ơi, tôi thực sự không có ý đó mà. Nếu không phải vì không biết cái xe buýt rách này có quy tắc ngầm nào liên quan đến tài xế và hành khách hay không, thì tôi đã sớm đem mấy người này đi lượn dầu rồi. Diệp Phàm cứ thế nhìn chằm chằm suốt 5 phút đồng hồ. Chỉ trong một cái chớp mắt của anh, người phụ nữ ông có lại di chuyển lên phía trước một hàng. Xem ra là không thể giữ bà lại được rồi. Để bà di chuyển lên nữa thì chẳng phải sẽ leo lên người tôi luôn sao? Bà không được động đậy. Trong thời gian này tôi sẽ đảm bảo an toàn cho bà. Đảm bảo à? Chỉ dựa vào cậu thôi sao? Chưa dứt lời, khí trường xung quanh Diệp Phàm hoàn toàn lạnh toát xuống. Đồng thời trong tay anh hiện ra một thanh trảm hồn đao. Xem ra hôm nay không cho bà một bài học thì không thể nói chuyện tử tế được rồi. Một tên tài xế phó bản bậc 1 mà cũng dám đối đầu với hai kẻ siêu phàm bậc 2 sao? Đao vốn dĩ chỉ muốn yên tĩnh đi xe đến một phó bản. Nếu ngươi và NPC đã muốn nhảy nhót thì đừng trách ta không khách khí. Vấn chảm. À, Tương tử về rồi. Tương tử ơi. Lão già vừa gào thét như phát điên, vừa lao từ cửa sổ nhảy xuống xe, lăn lộn bò toài chạy biến vào trong sương mù. Ngay cả cái cuốc cũng quên không cầm theo. Tương tử là tôi sao? Vậy sau này rốt cuộc tôi là Diệp Phàm hay là Diệp Tường đây? Lúc này Diệp Phàm cũng đã nhận ra loại thân phận vốn dĩ đã tồn tại như Diệp Tường và loại thân phận vỏ bọc như Cảnh Viên có sự khác biệt về bản chất. Thưa anh kế thừa không chỉ đơn thuần là quyền hạn, mà thân phận Diệp Tường này sở hữu. Mà xác suất lớn là anh đã kế thừa tất cả mọi thứ của Diệp Tường. Cái hệ thống chó chết này, nhà ngươi đúng là tà ác thật đấy. Tương Tư à, có chuyện gì thì anh đi mà tìm hệ thống chó chết ấy. Chuyện này không phải do tôi làm đâu. Tôi cũng chỉ là một người tiêu dùng bị lừa gạt, là nạn nhân thôi mà. Chào bà, là do hàng ghế sau ngồi không thoải mái sao? Sau khi đuổi khéo được lão già quỷ vi, mũi roi của Diệp Phàm dĩ nhiên chỉ thẳng vào người phụ nữ ôm con. Tiếc là đối phương không hề có bất kỳ phản hồi nào, chỉ ôm chặt lấy đứa con của mình. Diệp Phàm nhìn sâu vào bà ta một cái, xoay người trở lại ghế lái. Nói cho tôi biết những quy tắc mà người chơi các người biết đi. Nếu không, bây giờ đại khái là có thể nắm rõ tình trạng trên xe rồi. Người phụ nữ ôm con kia chắc là một con ma bị thao túng bởi quy tắc cụ thể. Chỉ số thông minh không cao, thậm chí có thể nói là không có. Còn về 4 tên sinh viên đại học đang tiếp cận mình này, chúng tôi đang tham gia một phó bản tên là xe buýt Tần Gia Lĩnh. Phó bản tổng cộng có 3 giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên là từ trạm Bắc lên xe đến Tần Gia Lĩnh. Đoạn đường này không có nguy hiểm, là thời gian dành cho người chơi thuyết phục tài xế. Giai đoạn thứ hai là khi xe buýt dừng lại ở Tần Gia Lĩnh. Trong thời gian này tài xế sẽ vào làng lấy một thứ đồ. Trong bí kíp nói chúng tôi bắt buộc phải ngăn cản tài xế vào làng. Ngoài phương án này ra, những người thử phương án khác đều đã bay màu hết rồi. Giai đoạn thứ 3 chính là đoạn đường xe buýt rời khỏi Tần Gia Lĩnh để đến trạm Nam. Trong thời gian này sẽ có một con ma chưa vào cấp bậc leo lên xe. Tiêu diệt nó là có thể vượt qua phó bản này. Sao cái này lại không khớp gì thế nhở? Chỉ số thông minh của tôi có vấn đề sao? Rõ ràng là con ma đó đã lên xe rồi mà, và còn đang ngồi ngay phía sau tôi nữa chứ. Anh bạn à, anh có chắc là mình không nhìn nhầm không đấy? Cái này mà gọi là không có nguy hiểm sao? Là do mình đột ngột xông vào, gã mặt vuông, người phụ nữ bế con, lão già vác cuốc. Nhưng thứ này lẽ ra không nên xuất hiện trong phó bản. Đột nhiên trong một thoáng, Diệp Phàm chợt nảy ra ý tưởng, ánh mắt kỳ quặc đánh giá nhóm 4 người. Liệu có khả năng 4 người các người lên nhầm xe không? Anh trai có thể tha cho bọn em không? Tất nhiên rồi. Dù sao ta cũng chẳng phải kẻ hay đi xử bừa người vô tội đâu.